Hello, xin chào mọi người. Mình tên là Trần Hoàng. Năm nay mình 23 tuổi. Mình đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Sở thích của mình đó là xem phim này, nghe nhạc và đi du lịch cùng bạn bè. Thì hiện tại thì do một vài lý do buổi tối mình ở nhà á, thì có một người bạn chỉ mình sử dụng app Hago. Và sau một thời gian sử dụng thì mình thấy app rất là thú vị này. Vì có thể livestream để có thể liên kết giao tiếp với nhiều người. Ngoài ra còn có các ứng dụng như là game này, tính năng karaoke để mình có thể hát giao lưu. Và hiện tại mình cũng có một mong muốn đó là trở thành một cộng sự với app Hago bằng cách là casting vào team Dicey. ID của mình đó là 67008825, nickname là Zumi Trần Hoàng. Rất mong được mọi người follow và ủng hộ user của mình nha. Thì nhân đây mình sẽ hát tặng cho các bạn một bài hát, đó là bài Cách Cùm Gâm, một sáng tác của Nguyễn Đình Vũ. Mọi người cùng lắng nghe ha. Tôi đến sang cứ ôm cây đàn lúc yêu em, ngân nghe câu hát nói yêu em nhiều nhờ đó. Tinh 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 ta cây đàn nói nhau nghe, chắc hẳn em đã rung động. Cứ thế những năm tháng cứ trôi vội vàng, trái tim em bỗng chốc nhắm mắt đôi thay lỡ làng. Còn anh nước mắt thấm ướt khóe mi nhớ nàng, những tiếng ca sẽ không bao giờ lùi tàn. Nhiều đêm cứ chờ mong nắng cay sẽ vơi dần đi, rồi bật khóc ngẩn ngơ xót thương anh với những tim đàn. Lời em nói thật ra nghe nhói đau trong tâm hồn, nhà cao sang quyền quý lấy đâu ra. Anh chỉ có bản thân có mỗi cây đàn hàng đêm ngồi ngân nga cùng anh, giống như khi có em bên cạnh. Những ca khúc tặng em khi mới biết yêu ngày đầu, như bụi giáo để sâu đến tận cùng. Yeah. Thôi cảm ơn mọi người đã lắng nghe ha. Thì hiện tại mình sẽ lựa bài tặng mọi người thôi, và rất mong được sẽ được mọi người ủng hộ và follow user của mình. Mình nhắc lại là user là ID 67008825 nha mọi người. Tên nickname là Zombie Trần Hoàng. Nếu bạn nào yêu mến mình thì follow giúp mình.